Đây, tiếp tục lên cái chương trình cho tất cả mọi người ngày hôm nay. Với tất cả mọi người ơi hãy nhanh tay nha. Đấy, những người ngày hôm qua đã đạt được những cái phần quà rồi thì hãy comment vào cho em, comment vào cho em nhá. Những ai đã hôm qua đã đạt được cho em những cái phần quà thì nhanh tay comment cho em nha tất cả mọi người ơi, nhanh tay comment cho em. Phần quà hôm qua là cái gì qua mọi người ơi? Hôm qua là một con máy mài nha. Một con máy mài rồi, ok chưa? Lên thanh lý có một máy mài nha, máy mài là 500. Thì máy mài với lại là hôm qua là một con máy mài và một con khoan. Ok chưa? Một con khoan. Thì hôm nay sẽ là lên tất cả thanh lý cho mọi người cái gì đây mọi người ơi? Bây giờ hôm nay thì có là cái gì đây? Hôm nay là có là em muốn thanh lý là hai món, một món là giá trị bình thường và một món là cực kỳ giá trị. Ok chưa? Thì đầu tiên sẽ lên cho thanh lý cho cả mọi người nha, một cái con mài như này. Giá bình thường, không để mọi người phải chờ đợi lâu nữa nha, thì lên ngay lập tức cho mọi người, lên ngay cho mọi người đầu video nha, là một em máy mài như này thanh lý tất cả mọi người. Giá bao nhiêu mọi người ơi? Giá bao nhiêu mọi người ơi? Con này nha, con này là classic này, ok chưa? Con này là hiệu classic hàng bãi, ok chưa? Hàng bãi tàu tùng về thì còn bao nhiêu? Xạ lại mọi người, giá 50k mọi người ơi, 50k mọi người ơi, 50k một em sản phẩm mài classic như này nha, 50k thôi mọi người ơi. Ai nhanh tay thì đầu video được ngay em quả máy mài hàng bãi này 50k. Rồi tiếp tục, cuối video sẽ có em này nha mọi người ơi, cuối video sẽ có em này nha em ơi. Ok chưa? Cuối video sẽ có một em khoan bê tông 3 chức năng Habo. Con này thì em gợi ý tất cả anh em mình nha, con này gợi ý tất cả anh em này, anh em cứ xem cuối video đi. Em giảm con này là bao nhiêu nhỉ? Tầm dưới 200 anh em, dưới 200.000 tất cả anh em mình nha, dưới 200.000 cho anh em mình đã có ngay một con này rồi, ok chưa? Anh em mình hãy đợi bình tĩnh một xíu nha. Còn anh em nào đây qua sản phẩm anh em ơi, anh em nào mà muốn mà xài các gụ 185 Makita có đầy đủ lợi như này, công suất này, công suất của nó bao nhiêu đây? Công suất của em này là 1200W nha. Makita nha, 185. Con này hiện tại em đang bán giá là cực kỳ rẻ luôn, 700k, 700k một con máy cắt gỗ Makita như này nha. Rồi một quả pin 20 cell như này, mặt 8 một phép, hiện tại em đang bán giá là 350k, 350k. Hàng pin đóng cho các bác ơi, pin đóng các bác nha, pin đóng Makita, giá của nó là 350k nha các bác ơi. Rồi bên cạnh này thì bác nào mà muốn xài máy mài mà hàng dạng trung thì đây có quả này, giá 400k, 400k một em máy mài màu xanh, 400.000 nha mọi người ơi, 400.000 thôi, 400.000 một em máy mài này. Còn một người muốn xài máy bào đúng không? Máy bào thì đây có ngày máy bào, hiện tại có máy bào này đang thanh lý giá 700 nha mọi người nha. Còn mọi người muốn xài mà một cái em mà chuyên vít như này, mọi người nhìn thấy đã chưa? Có một em chuyên vít Makita bằng điện 220V. Con này thì lát nữa, con này em điện ngày mai nha. Con này hiện tại em đang bán với giá cực kỳ rẻ luôn, 900.000, 900.000 tất cả mọi người nha. Mọi người mà mua combo thì em sẽ trả con này, mọi người còn giảm giá lui sâu xíu, bán cho mọi người giá là 800, ok chưa? Báo mọi người giá 800 một em một em chuyên vít trên này bằng điện 220 Makita 8 xị nha mọi người nha. Đặc biệt mọi người mua con này phải cọc cho em 50k, phải cọc cho em 50k mới đi nha, còn không em sẽ không đi đâu. Vì hàng này là hàng chiến mọi người nha, hàng này là hàng chiến thì là mọi người phải vui lòng cọc cho em, còn hàng chính hãng nha mọi người ơi, cọc 50k thì đi, còn không thì em chịu nha. Rồi bên cạnh nào đấy thì mọi người muốn máy con gỗ không? Mọi người muốn lấy cái gì đây? Mọi người lên cái gì đây? Mọi người hãy đợi chút xíu nha mọi người ơi. Mọi người hãy bình tĩnh cứ đợi cho em một chút xíu nha. Lát nữa em sẽ lên cho tất cả mọi người này một cái con máy đục kia. Một con máy đục kia thì em lên rẻ dưới 200.000 như này nha. Còn mọi người nhớ nha, mọi người nhớ chăng con đấy nha, nhanh tay nha. Nhanh tay như chú Hoàng ngày hôm qua, vừa xem điện thoại, vừa bốc máy gọi cho shop, vừa tới đọc luôn, vừa tới đọc luôn cái máy khoan là con khoan Makita con khoan Makita 70k. Vừa nói 70k là chú nói chú lấy con khoan Makita 70k luôn. Xin chúc mừng chú Hoàng ngày hôm qua đạt được giải một con máy mài một con máy khoan 13 ly Makita chính hãng 70k nha chú Hoàng nha. Chú Hoàng lát nữa xem thì chú Hoàng nhờ những người khác. Chú Hoàng ơi, chú Hoàng mà lấy nữa thì những người khác không lấy được đâu chú Hoàng. Chú Hoàng có xem được video thì chú Hoàng là nhường cho người khác nha.
Ai chú Hoàng ở Bến Tre nhường cho người khác nha chú Hoàng ơi. Chú Hoàng hôm qua là lấy con khoang 13 ly của Makita 70.000 rồi. Hôm nay là chú Hoàng nhường cho người khác đi. Cho chú Hoàng hôm nay mà lấy nữa thì chắc là mọi người là kiện đấy mọi người chú Hoàng nhá. Rồi tiếp tục đây. Mọi người lấy thích đèn không? Cúp điện này, chuẩn bị sắp tới cúp điện nha mọi người ơi. Mọi người hiện tại bên này thì là 16 bóng. 16 bóng này hiện tại em đang bán nha với giá có là 110.000. Mọi người mà lấy nhiều bóng hơn, lấy nhiều bóng, nhiều pha, nhiều con này quá tuyệt trời luôn. Con này thì bây giờ thực sự là quá nhiều bóng luôn, chắc có tầm 30 bóng như đây. Quả 30 bóng này. Con này thì em bán là 160.000. Mọi người muốn lấy pin 15 cell. Pin 15 cell thì 270. Mà pin 10 cell thì là 160. Ok chưa? Pin 10 cell là 160, pin 15 cell là 270. Mọi người muốn lấy pin 30 cell của Makita như này. Đây, pin 30 cell của Makita như này nhá. Hiện tại giá là 350 nha mọi người ơi, 350. Mọi người muốn pin mua như nào thì tùy mọi người. Mua combo pin 20 cell cũng được, mua 10 cell cũng được, mua như nào. Em chỉ báo thân thôi nha. Thân đèn này là 110.000. Còn thân nhiều bóng này, 30 bóng này là giá của nó là 160.000. Ok chưa? Rồi tiếp tục đây, tiếp tục lên cái sản phẩm tiếp theo. Con này là một con bu lông 950 tân. Một cái bộ này combo của nó là 1.750.000. Hai pin một sạc, pin Makita luôn, pin 20 cell cho cả mọi người nha. 1.750.000 nguyên bộ combo, hai pin một sạc đầy đủ nha. Ok chưa? Còn qua đây nha, một cái con tăng hàng như này, một em tăng hàng như này, hiện tại em đang bán với giá rẻ này, 180, 8 mét là 180 nha. Mọi người lấy cái bộ này thì bao nhiêu ạ? Bộ này hiện tại em đang bán giá mềm này, 140, 140, bộ độc khẩu từ 8 đến 2440 thôi, giá mềm thôi mọi người luôn, giá siêu mềm luôn mọi người nha, giá siêu mềm với tất cả mọi người đây mọi người ơi. Rồi con này là con máy mài nha, con máy mài này, con máy mài này hiện tại em đang bán giá mềm giá rẻ cho mọi người nha. Con máy mài này em đang bán giá cực kỳ rẻ luôn mọi người, cực kỳ rẻ cho mọi người luôn. Con máy mài này thì em bán cho mọi người là giá chỉ có là đâu vào đấy chỉ có là 350 thôi một cái thân này. Để còn mọi người muốn lấy là nguyên combo pin sạc đầy đủ thì mọi người cứ báo em. Pin này là pin lóng bánh 10 cell, lấy 20 cell hay là lấy sạc hay không lấy sạc thì tùy mọi người nha. Rồi ở đây một cặp dây kết bình như này giá là 150.000. Một cặp dây kết bình này 150.000. Còn cái kẹp hàng này là 120.000 nha mọi người nha. Rồi ok chưa? Ok chưa mọi người ơi, ok chưa? Rồi tiếp tục đây, tiếp tục mọi người ơi, chuẩn bị nha. Chuẩn bị mọi người ơi, chuẩn bị đợi xíu nha. Chuẩn bị tới em này rồi, chuẩn bị tới em này rồi mọi người ơi. Chuẩn bị tới em này nha mọi người, hãy bình tĩnh mọi người ơi. Bình tĩnh nha. 10 cuộn băng keo, 10 cuộn băng keo 50.000, 10 cuộn băng keo 50.000. Rồi, một thân cơ xích như này, một thân cơ xích như này giá là 680.000 của con phíp. Ok chưa? Rồi, bên cạnh này bót sun này. Một em dùi bót sun này, một em dùi bót sun như này nha. Dùi này dài 1m2, phụ kiện để kèm theo là hai pin một sạc đầy đủ cho mọi người luôn. Hiện tại bộ này thì giá của nó là 1.400.000. 1.400.000 nha mọi người ơi, 1.400.000 thôi. Giá cực kỳ hời luôn. Và sau đây nha, em sẽ lên tất cả mọi người đây một em khoang bốt bê tông, một em khoang bê tông nha. Hàng này là hàng không phải hàng bốt nha, hàng này hàng bại nội địa Trung Quốc. Hiện tại em đang giá giảm sâu cho mọi người, con này giá là 170.000. 170.000 nha mọi người, 170.000 một cái em khoang bê tông như này nha mọi người ơi. 170.000 bao sống tất cả mọi người nha, cực kỳ khỏe luôn. Ok, 170.000 cho tất cả mọi người một em khoang bê tông này nha. Mọi người nào nhanh tay chốt 200 quả này, 170.000 thôi một em khoang bê tông như này nha. Hàng này là ở giữa video cho mọi người luôn. Ok chưa? Cực kỳ hot cho mọi người luôn, cực kỳ hot nha. Còn mọi người mà sang mạng khác này, mọi người muốn đục 14 ly đục khá chức năng, vừa đục mà vừa khoang bê tông, quả này giá 750.000. Con màu vàng nhé, 750.000 nha mọi người ơi. Xin chào tất cả mọi người nha. Mọi người nhanh tay thì cứ là liên hệ số điện thoại để mình giúp em nhá. Xin chào các bác nha. Bây giờ hiện tại em đang có một cái bộ dây kết bình như này, bộ dây kết bình nhá, dài 3 mét. Nhìn cái kẹp này rất là chắc chắn luôn, uy tín chưa? Em đang thanh lý với giá chỉ có là 150.000 thôi nha. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình cho em nhá. Xin chào các bác nha, đã quay lại kênh Quang Tuyên của em nha. Và bây giờ em có một ổ cắm này, một ổ cắm là 3 lỗ như này, hàng chiều tải chiều nhiệt. Ổ cắm đa năng chiều tải chiều nhiệt, loại bằng sứ nha, trong loại bằng sứ cách nhiệt bằng đồng, cực kỳ chắc chắn luôn. Em đang thanh lý nha, em đang bán với giá chỉ có là 4 lỗ như này với có chỉ là 40.000 thôi.
Đấy, 3 lộ như là 40.000 thôi nhá. 3 lộ là 40.000 nhá. Đấy, mọi người mua thì liên hệ số điện thoại cho em hình cho em nhá. Đấy, bây giờ em sẽ lên nó có một số sản phẩm này. Đấy, em đang có sản phẩm là một cái tô vít luồng này đến từ thương hiệu CRV. Tô vít luồng này có thể tăng giảm được nhá, có thể tăng giảm được tùy theo mình muốn tăng lên thì tăng lên, muốn tăng lên như này. Bây giờ trong thì nó gồm có là 6 đầu nhá, gồm 6 đầu, vừa có hoa thị này, vừa có 3 chấu này, vừa có cổng từ luôn. Cực kỳ tiện lợi luôn. Mình một cái tô vít này mình có thể là vặn vào những cái vực ngóc ngách mà nhỏ hẹp ấy, thì không phải dài ấy, thì mình có thể là sử dụng cái này. Em đang bán với giá chỉ có là quá tuyệt vời luôn. Hiện tại bộ này thì đang 70.000 nhá, nhưng mà trong lượt like ngày hôm nay em xả kho còn là chỉ là 49.000 thôi. 49.000 một sản phẩm này thôi nha các bác. Đấy, giá quá tuyệt vời luôn nha. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại cho em hình cho em nhá. Là tô vít luồng nhá. Em xin chào các bác nha, đã quay lại kênh Quang Tuy của em ạ. Và bây giờ em lên tổng thanh lý xả kho cho bác nha. Các bác, đặc biệt trong ngày hôm nay có chương trình riêng khách hàng nha. Mua một nhưng mà là được hai. Trong chương trình ngày hôm nay thì một bu lông này, một bộ bu lông như này 650 Newton. 650 Newton. Phụ kiện đi kèm theo là 2 pin một sạc. Bảo hành máy này bảo hành cho tất cả mọi người là 6 tháng nha. Bảo hành cho mọi người 6 tháng. Khi đặc biệt mọi người mua cho em một con bu lông 1/2 như này thì mọi người mở cho em là vô tư, mở cho em là đầu khẩu là từ 22 đổ lại nhá. Đặc biệt trong ngày hôm nay mua bu lông em tặng kèm cho các bác hai món hàng. Một là một bộ đầu khẩu từ 8 cho đến 24 và một đầu chuyên vít như này, một đầu chuyên vít từ 1/2 sang như này. Chị có là bao nhiêu? Chị có là 1.530.000 thôi. 1.530.000 free ship cho tất cả mọi người nha, free ship nha. Một cái em bu lông như này bảo hành cho tất cả mọi người 6 tháng. Lực siết các em nó là 650 cân, cực kỳ vip luôn. 4 cấp độ cho tất cả mọi người, 4 cấp độ, mở mạnh nhẹ tùy thích nha. Khi mọi người mua hàng là tặng kèm theo cho một bộ đầu khẩu 8 đến 24 và một cái đầu chuyển vít như thế kia. Quá tuyệt vời luôn mọi người ơi. Mọi người mua thì liên hệ số điện thoại trên màn hình giúp em nhá. Em tiếp tục lên thanh lý cho cả nhà nhá. Một cái sản phẩm đó là một ổ cắm CB chiều tại chiều nhiệt kèm theo công tắc là 30A như này. Em đang thanh lý với giá chỉ có là 80.000 thôi. 80.000 hàng chiều tại chiều nhiệt. Hàng này là quá cao cấp rồi nha các bác. Và tiếp tục bên này có sản phẩm nào bác nào muốn sử dụng nó nhiều lộ hơn thì đây em có cái loại này 6 lộ này, 2 lộ là 3 chân và 4 lộ là 2 chân. Kèm theo CB 30A chiều tại chiều nhiệt lên 8.000W luôn. Hàng này là hàng cao cấp thì nên không phải bàn cãi nữa các bác nhá. Giá em đang thanh lý chỉ có là 120.000 thôi. Bác nào muốn xài cái loại nó nhiều lộ hơn thì đây em có cái loại là 8 lộ này. 8 lộ này nhá. Em đang thanh lý với giá chỉ có là 140.000 nha các bác. 140.000 thôi. Một bộ ổ cắm 8 lộ như này. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nhá. Xin chào các bác nhé, đã quay lại kênh Quang Tuy của em. Hôm nay em đặc biệt về một lô hàng cực kỳ VIP luôn. Đó là một cái bộ cà lê từ 8 cho đến 24. Từ 8 đến 24 nhá. Đến từ thương hiệu là Yeti nhá, thương hiệu Yeti. Bác nào mà đã xài thương hiệu Yeti thì có biết nhá. Giá cực kỳ ok luôn. Em đang thanh lý một bộ cà lê này từ 8 đến 24 nhá. Với giá chỉ có là 235.000 thôi. 235.000 ạ. Giá quá tuyệt vời luôn các bác ơi. Một bộ cà lê như này mình mua về nhá, mình sửa xe máy này, mình sửa xe đạp hay mình sửa gì cũng được. Em cực kỳ thanh lý luôn. Giá quá ok rồi các bác nhá. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại thì mình cho em nhá. Em tiếp tục lên thanh lý tất cả cho mọi người nhá. Một cái sản phẩm là tô vít nha. Tô vít dài như này. Một cây tô vít là xanh đỏ. Vừa ba ke cũng có nhá, ba ke cũng có, màu đầu cũng có nhá. Để cho em xem nào. Một cây tô vít hiện tại nó đang dài là 20 nhá. 20 20 cm. Đấy, em đang thanh lý với giá chỉ có là 23.000 thôi nha. 23.000 một cây tô vít như này nhá. Một cây kìm chết này, một cây kìm chết chị C như này em đáng với giá thanh lý chỉ có là 140.000 nha các bác. Các bác mà có thể mua về thì mình có thể kẹp hàng này hay là mình kẹp các cái gì khác nhá. Em có tiếp tục này, em có một cái đầu này, đầu vít hit 5 châm. Đầu 5 châm nhá, đầu vít, đầu bắn tôn 5 châm nhá, cao cấp nhá. Màu đen như này em đang thanh lý với giá chỉ có là 10.000 đồng thôi các bác nhá. 10.000 đồng một vị, một cây vít này thôi nhá. Quá tuyệt vời luôn. Hàng cao cấp nha các bác. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nhá. Em tiếp tục lên thanh lý cho cả nhà nhá. Một chai RB7 này dung tích của nó là
Đấy, 175, 175. Đấy, một chai RB7 nó trúng rỉ như này. Em đang thanh lý với giá chỉ có là 40.000 thôi ạ. 40.000 là giá quá tuyệt vời luôn nha. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nhá. Em tiếp tục lên thanh lý cho cả nhà nhá. Đấy, một bộ combo 4 mũi khoan này nhá. Mũi 6 này, mũi 8 này, mũi 10 và mũi 12 nữa nha. Một mũi hiện tại em đang thanh lý cho các bác với giá chỉ là 15.000 đồng thôi. 15.000 đồng một mũi khoan như này nhá. Một mũi khoan bê tông mà rất là dài 15 cm. Rất là dày dặn mà đẹp luôn. Đấy, rất là đẹp luôn nha bác nha. Giá cực kỳ ưu đãi luôn nhá má. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nhá. Chỉ 15.000 một mũi thôi các bác nha. Mũi nào cũng 15.000 hết nhá. Đây là đầu tiên em xin chào các bác nhá. Được quay lại kênh Quang Tình của em nhá. Bây giờ em sẽ lên thanh lý xạ kho cho bác nha. Mũi khoan này, chổi chống rỉ này, bộ đầu khẩu CRV này, nào là thêm là cái tiết kiệm điện này, tô inox này. Đấy, dây câu bình này, vợt mũi này, quá tuyệt vời luôn bác nhá. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nhá. Rồi tiếp theo đây này, em thanh lý cho các bác này. Rẻ quá cả nhà ơi, cực kỳ rẻ luôn, quá rẻ cả nhà. Đấy, một ổ cắm mà 6 lỗ này, kèm theo kèm theo công tắc này, dây này, kèm theo 3 lỗ này, 3 lỗ sạc điện thoại này, USB vừa sạc vừa ổ cắm mà vừa sạc điện thoại được nhá. Giá cực kỳ rẻ quá cả nhà ơi, chỉ 50.000 thôi. 50.000 một sản phẩm nhá. Ổ cắm đến từ thương hiệu là Thái Lan. Còn sóc kho đâu được là 30 bộ nha. Em thanh lý giá chỉ còn 50.000 thôi. Một ổ cắm nha, 6 lỗ, vừa có sạc điện thoại nha, vừa có công tắc, vừa có dây, quá rẻ cả nhà. Cả nhà nào mua thì liên hệ cho em nhá. Em tiếp tục lên thanh lý cho bác em một sản phẩm siêu VIP của bên cửa hàng nhà em. Giá nó quá rẻ luôn cả nhà nhá, quá tuyệt vời luôn. Một sản phẩm là lục Yapi, một lục Yapi nhá, đến từ thương hiệu là Yeti. Thương hiệu Yeti từ 4 này cho tới là 10 nha. Từ 1,5 này cho tới 10. Giá to nhỏ đầy đủ hết nhá, cực kỳ ưu đãi luôn, giá cực kỳ VIP luôn. Một bộ lục Yeti này em đang thanh lý với giá chỉ có là 50.000. 50.000 một bộ lục Yeti này nhá. Lục Yeti mà bi này nhá. Còn bác nào mà muốn lục giác hoa thị nhá, lục giác hoa thị này, đây em có luôn lục giác hoa thị nha, cũng thanh lý nhá, giá chỉ có là 55.000 thôi. 55.000 một bộ này nha các bác, giá quá tuyệt vời luôn. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nhá. Một bộ lục Yeti này, thương hiệu Yeti quá tuyệt vời luôn, hàng đẹp mê ly các bác nhá. Rồi em tiếp tục lên thanh lý cho các bác nhá, một cái sàng siêu phẩm của bên cửa hàng nhà em nha, là một em đầu Autolock 13 ly, 20 cấp độ trượt và 3 chức năng. Phụ kiện đi kèm theo của em này thì là 2 pin và một sạc nha. Kèm theo phí bảo hành, tay cầm khóa mở đầy đủ. Bây giờ em sẽ quay qua cho các bác xem này, 20 cấp độ trượt và 3 chức năng nha. Lúc này thì em có làm những vít này, khoan bê tông này. Bây giờ em sẽ quay thực tế cho các bác này. Em sẽ cầm con siêu phẩm này ra để khoan bê tông cho bác nha. Bây giờ let's go nào. Và rồi em tiếp tục lên thanh lý xạ kho cho bác nha, một cái mẫu thương hiệu nha, một em mài nha. Một em thân mài như này, đầy đủ phụ kiện nha, lá mở này, tay cầm này. Em thanh lý cho bác nha, giá chỉ có là 299.000 thôi. Một thân nha, một em thân mài đến từ thương hiệu TH Pro như này nhá. Mài lượng một tấc bốt này. Phụ kiện đầy đủ, khi các bác mua hàng thì kiểm tra phụ kiện đầy đủ cho em nha. Rồi thanh toán, giá cực kỳ yêu thương luôn. Em nhập về kho số lượng lớn nha, nên em thanh lý giá các bác nha, cực kỳ rẻ ưu tiên luôn. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nhá. Em tiếp tục lên thanh lý xả kho cho các bác nha, một cái mẫu cơ lách của bên cửa hàng nhà em nha. Một mẫu cơ lách đến từ thương hiệu của Nhật cho các bác, Mediabank nha. Em tổng thanh lý xả kho cho bác nha, một cái mẫu cơ lách của bên nhà em như này nha. Em thanh lý cho bác giá chỉ có là 23.000 một mẫu cơ lách này thôi. 23.000 một mẫu cơ lách siêu xịn sò của hàng nhà em nha. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nha các bác. Rồi em xin chào tất cả mọi người nha. Bây giờ em sẽ lên thanh lý cho các bác một số sản phẩm của bên cửa hàng nhà em. Hàng tồn kho quá được trời đây. Bác nào chọn được món nào thì lên đơn cho em nhá. Bây giờ đầu like thì em lên thanh lý cho bác nha, một cái sản phẩm là bộ tô inox 5 cái như này nha. Em thanh lý cho bác giá chỉ có là 50.000 thôi. 50.000 một sản phẩm bộ tô 5 cái như này các bác. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình cho em nhá. Em lên thanh lý cho bác một cái sản phẩm là một cái kìm nhá, kìm kẹp chữ F như này nhá, để các bác là về bên nhôm kính hay là các bác thợ sắt hay thợ một kỳ xài nha. Mình sử dụng một cái kìm kẹp chữ F này cho nó dễ nha. Em đã kẹp hàng
sạc như này, mình muốn thì cứ kẹp lên, ok chưa? Đấy, mình muốn tăng ra thì mình cứ tăng ra như này. Đấy, ấn xuống là tăng ra nhá. Đấy, mình ấn xuống là mình tăng ra. Đấy, mình muốn kẹp vào thì mình kẹp như này. Em đang thanh lý một cái kèm kẹp chữ F này nha, giá thanh lý 120.000 thôi. Đấy, bác nào yêu thương thì liên hệ số điện thoại thì mình giúp em nha các bác, giá cực kỳ yêu thương luôn nha. Rồi em xin chào các bác nhá, đã quay lại kênh Quang Tin của em. Bây giờ em sẽ lên cái sạc kho sản phẩm cho các bác nha, là một cái là nẹp cửa hít cửa nha. Đấy, cái này là hít cửa. Thì bây giờ bên em là về số lượng rất là nhiều nha, thì nay em thanh lý cho bác nha. Ấy, giá thanh lý là 12.000 một cái nha. Bác nào mua giúp em là combo 5 cái nha, 5 cái hít cửa như này thì em sẽ bán thanh lý cho bác là giá là 10.000 một cái, ok chưa? Đấy, 10.000 một cái nha, 10.000 một cái. Bác nào mua combo thì 10.000, mà bác nào mua lẻ thì một cái như là 12.000 nha, ok chưa? Đấy, các bác mua thì liên hệ số điện thoại cho mình em nha. Em sẽ là quay vào các bác nha, quay vào các cửa cho bác này. Bây giờ em sẽ ráp vào cửa nhà em rồi thì bây giờ em sẽ quay trực tiếp cho bác nha, để các bác nhìn được là cái độ nó cửa nó hít vào là nó đã đóng chặt cửa, chứ không phải là nó bùng bần nha bác, ok chưa? Cái này là một cái đực và một cái này. Đấy, ok chưa? Một cái đực và một cái như này nha, ok nha các bác. Đấy, một cái đực một cái nha. Khi cửa nó vào thì nó sẽ hít như này nha. Đấy, cửa nó thì vào thì nó sẽ hít chặt lại như này, ok. Cửa thì nó sẽ không bị bung ra nha. Để bác nào mua thì liên hệ giúp em nha. Bây giờ em sẽ quay thực tế cho các bác nha, là cái bộ hít cửa của bên nhà em đã gắn vào cửa như này. Thì nhà các bác nào có mua giúp em cái bộ hít cửa này nha, về thì các bác cứ gắn vào thôi, ok chưa? Bây giờ em đóng lại nha, ok chưa? Đấy, mình đóng vào là hít lại về này như thế này. Đấy, nó sẽ hít vào như này nha, hít vào lại như này, chặt này nha, ok chưa? Đấy, cửa là đóng mà không ra không vào nha các bác, ok chưa? Ấy, còn khi các bác nào mà mở ra thì ấy, bây giờ cái cửa này thì nó tự động sẽ chạy ra nha. Ấy, nó cái cửa chạy ra như này, nhìn rất là vướng mắt nha. Ấy, các bác có mua giúp em á cái một cái lề cửa này nha. Ấy, giá thanh lý là 12.000 một cái, ok giờ giá thanh lý là 12.000. Ấy, bác nào mà mua giúp em combo 5 cái thì em sẽ để cho các bác 10.000 nha. Em tiếp tục lên thanh lý cho bác nhé, một cái sản phẩm thương hiệu của bên em. Đấy là một em khoang đầu 13 ly ấy, auto lock nha, 20 cấp độ được nha các bác. Còn một em này là 3 chức năng. Đấy, nay em tin thanh lý giá cực kỳ ưu đãi cho bác luôn. Giá hiện tại em đang bán nha, giá là 1.300.000. Bây giờ em tin lên thanh lý cho bác nha, giá chỉ còn là 1.200.000 thôi. 1.200.000 nha, một em sản phẩm như này. Phụ kiện kèm theo nhớ là 2 pin nha, 2 pin và một sạc như này. Đấy, sạc bằng là sạc bằng nhanh nha, tay cầm khóa mở đầy đủ cho các bác luôn, ok chưa? 3 cấp độ nha, vít này, búa này và khóa bê tông này nha các bác. Ấy, lực siết của em nó là 95 Newton. Đấy, 95 Newton. Bây giờ em sẽ lắp pin vào để test cho các bác nha. Đấy, ok chưa? Em sẽ lắp pin vào nha. Đấy, em sẽ test cho các bác xem này, ok này. Đấy, máy chạy rất là khỏe nha các bác, máy chạy rất là khỏe nha, đến từ thương hiệu Webflip nha. Em thanh lý cho các bác nhé, giá chỉ là 1.200.000 thôi. Khi mua hàng bên em thì các bác cứ yên tâm, kèm theo phí bảo hành cho các bác đầy đủ nha. Đấy, hàng này là hàng của công ty. Đấy, bên công ty em thì em đã bảo hành cho các bác đầy đủ nha. Cái nên chi các bác cứ mua mà thì yên tâm sử dụng nha. Đấy, hàng này là hàng chiến nha, em bao xài bao chiến bao tay các bác luôn. Bàn này là pin trâu luôn nha các bác. Đấy, giá cực kỳ ưu đãi luôn. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại cho mình giúp em nha các bác. Tiếp tục thanh lý cho bác nha, một cái sản phẩm là tiết kiệm điện của em nha. Ấy, bây giờ em một cái sản phẩm tiết kiệm điện này thì nhà nào cũng phải cần nha. Bây giờ tiền điện đang tăng cao nha, thì bây giờ em đang thanh lý xả kho cho bác nha. Một sản phẩm tiết kiệm điện này nha, giá chỉ có 60.000 đồng thôi. Ấy, nhà các bác nào mà xài tivi này, tủ lạnh này, xài tầng 1 tầng 2 nhiều này, công suất nhiều này thì các bác nên mua giúp em một sản phẩm tiết kiệm điện này nhà về để mà mình tiết kiệm nha. Nhà em hiện tại đang xài thì ví dụ một tháng tầm 600 700 1 triệu, bây giờ nó giảm xuống một tháng tầm 200.000 nha. Đấy, tùy theo mình gắn nha, một nhà nên gắn vào tầm 1 đến 2 cái nha. Đấy, nhà nào mà xài tivi tủ lạnh nhiều thì điều hòa nhiều thì mình xài đến tầm 4 5 cái mới đủ dòng đủ tải nha các bác, nó mới tiết kiệm điện nha. Bây giờ em sẽ mở lên cho các bác xem này. Đấy, test ok chưa? Đấy, có sáng như này, các bác cứ mua về cái gắm vào ổ cắm này nha, nó sẽ sáng lên như là ok nha, nó sáng cả ngày, nó sẽ tự chủ động tiết kiệm điện cho cả nhà nha. Em đang thanh lý cho các bác nha, một cái sản phẩm tiết kiệm điện này nha, giá chỉ có 60.000 thôi các bác nha. Bác nào mua thì liên hệ số điện thoại cho mình giúp em các bác. Và tiếp sau đây em sẽ lên một cái mã sản phẩm tiếp theo dành cho các bác nha, tổng thanh lý xả kho hàng vệ sinh nha, ok chưa? Bây giờ em sẽ lên cái mã sản phẩm tiếp theo này, đây là một cái là vòi nha, vòi tắm, vòi sen tắm, có dây dài đầy đủ cho các bác luôn. Khi các bác mua bên em là có một bộ như này, đấy, vừa có vòi nha, có dây luôn. Đấy,
Mạ inox nhá, mạ inox nhá. Em thanh lý giá chỉ có 85.000 thôi, 85.000 một cái bộ vòi inox này nhá. Giá cực kỳ yêu thương, cực kỳ rẻ luôn. Inox sắc bóng nha. Đấy, còn các bác nào mà muốn thêm đây, em có một cái mặt sản phẩm tiếp theo đây là một cái vòi nha. Đấy, vòi xịt vệ sinh, vòi xịt vệ sinh nha. Đấy, có dây dợ đầy đủ như này nha các bác luôn. Mua về chỉ việc gắn vào là xài thôi. Nguyên một bộ combo như này nha. Đấy, em đang tổng thanh lý xạ kho cho bác nha, một cái vòi xịt vệ sinh như này nha. Giá chỉ có 80.000 thôi. Đấy, 80.000 rẻ bèo như cho luôn các bác nha. Đấy, bằng inox luôn. Đấy, còn bác nào mà đang có bồn cái vòi rửa chén nha, vòi rửa chén nha, bồn nha, bằng chậu nha. Đấy, bằng inox 304, sắc bóng sáng bóng nha, cực kỳ là sáng bóng mà chắc chắn luôn, chứ nó là bằng đồng nha các bác. Nay em thanh lý một cái vòi nhá, vòi rửa chén bằng chậu này nhá. Đấy, bồn này em thanh lý giá chỉ có 160.000 thôi các bác. 160.000 một cái vòi nhá, siêu chắc chắn và xịn sò như này, nhìn inox là sáng bóng luôn. Đấy, bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nha các bác. Em tiếp tục lên thanh lý cho bác nhé, một cái vòi rửa chậu em lên xạ kho cho bác nha. Đấy, số lượng rất là nhiều, em nhập về một lô cực kỳ nhiều luôn. Đấy, cực kỳ bao la nha các bác, nguyên một lô như này đầy cho em, giá cực kỳ yêu thương cho các bác luôn. Ấy, nay em thanh lý nha, giá chỉ 49.000 thôi, 49.000 một cái vòi rửa chậu nhá. Ấy, một cái vòi rửa chậu siêu xịn sò của em như này. Đấy, em thanh lý giá chỉ 49.000 một cái nha các bác. Ấy, bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nha các bác. Em tiếp tục lên thanh lý cho bác nhé. Một cái sản phẩm tiếp theo của em đây là một cái phích chia nhá. Đấy, một cái phích chia cắm vào một mà nhân được 3 nha. Đấy, hàng này là hàng VIP nha, hàng đồng ấy. Các bác nhìn thấy chân cắm đồng không? Đấy, em đang thanh lý một phích chia 3 này nha. Em đang thanh lý giá là có 15.000 đồng thôi bác. 15.000 đồng một phích chia 3 nha. Đấy, bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nha các bác. Rồi, em xin chào các bác nhá, đã quay lại kênh Quang Tin của em. Bây giờ em sẽ lên cái sạc kho sản phẩm cho các bác nha, là một cái là nẹp cửa hít cửa nha. Đấy, cái này là hít cửa. Thì bây giờ bên em là về số lượng rất là nhiều nha, thì nay em thanh lý cho bác nha. Đấy, giá thanh lý là 12.000 một cái nha. Bác nào mà mua giúp em là combo 5 cái nha, 5 cái hít cửa như này thì em sẽ bán thanh lý cho bác là giá là 10.000 một cái, ok chưa? Đấy, 10.000 một cái nha, 10.000 một cái. Bác nào mua combo thì 10.000, mà bác nào mua lẻ thì một cái như là 12.000 nha, ok chưa? Đấy, các bác mua thì liên hệ số điện thoại cho mình em nha. Em sẽ là quay vào các bác nha, quay vào các cửa cho bác này. Bây giờ em sẽ ráp vào cửa nhà em rồi, thì bây giờ em sẽ quay trực tiếp cho bác nha, để các bác nhìn được là cái độ nó cửa nó hít vào là nó đã đóng chặt cửa, chứ không phải là nó bùng bần nha bác, ok chưa? Cái này là một cái đực và một cái này. Đấy, ok chưa? Một cái đực và một cái như này nha, ok nha các bác. Đấy, một cái đực một cái nha. Khi cửa nó vào thì nó sẽ hít như này nha. Đấy, cửa nó thì vào thì nó sẽ hít chặt lại như này, ok. Cửa thì nó sẽ không bị bung ra nha. Để bác nào mua thì liên hệ giúp em nha. Bây giờ em sẽ quay thực tế cho các bác nha, là cái bộ hít cửa của bên nhà em đã gắn vào cửa như này. Thì nhà các bác nào có mua giúp em cái bộ hít cửa này nha, về thì các bác cứ gắn vào thôi, ok chưa? Bây giờ em đóng lại nha, ok chưa? Đấy, mình đóng vào là hít lại vài lần như thế nào. Đấy, nó chỉ hít vào như này nha, hít vào lại như này, chặt này nha, ok chưa? Đấy, cửa đã đóng mà không ra không vào nha các bác, ok chưa? Ấy, còn khi các bác nào mà mở ra thì đấy, bây giờ cái cửa này thì nó tự động sẽ chạy ra nha. Ấy, nó cái cửa chạy ra như này, nhìn rất là vướng mắt nha. Đấy, các bác cứ mua giúp em á một cái lề cửa này nha. Đấy, giá thanh lý là 12.000 một cái, ok giờ giá thanh lý là 12.000. Đấy, bác nào mà mua giúp em combo 5 cái thì em sẽ để cho các bác 10.000 nha. Đây, em lên cái sản phẩm tiếp theo dành cho các bác nha, một cái là thương hiệu là sạc đôi nhá. Đấy, sạc đôi sạc nhanh. Em đang thanh lý sạc kho cho các bác nhá, một cái là sạc bàn sạc đơn này nhá, giá thanh lý là 60.000, 60.000 một cái nha. Đấy, bác nào mua thì liên hệ số điện thoại mình cho em nhá. Rồi, tiếp sau đây em sẽ lên thanh lý cho bác nhá, một cái mẫu kéo hàng công ty của bên em, ok chưa? Bây giờ nay em thanh lý cho bác nhá, một cái combo siêu hời, siêu VIP, siêu rẻ luôn nhá. Đấy, chất lượng là thép là chống rỉ nha, chất liệu thép chống rỉ cực kỳ bén nha. Em thanh lý nha. Đấy, combo 4 cái là 100. Nay em tổng thanh lý xạ kho nha, giá siêu hời luôn. 4 cái 60.000 nha, 4 cái 60.000 một cái kéo màu đỏ nha. Ok, kéo căng đỏ nha. Đấy, em thanh lý giá tụt quần cho bác luôn. 4 cây như này nha. Em bán lộ thanh lý có 60.000 thôi. Đấy, bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nha. Bác nào mua lẻ thì là 20.000 một cây. Mà bác nào mua combo giúp em là 4 cây thì em để các bác là có 60.000 thôi. Đấy, về tha hồ xài các bác cắt gì các bác cắt nha. Và em tiếp tục lên thanh lý cho bác nhé. Một cái sản phẩm tiếp theo của em đây là một cái phích cắm nha. Phích cắm chịu tải chịu nhiệt, công suất của em nó là 450W nha. Ok, hàng này là hàng cực kỳ VIP luôn. Đấy, hàng này là hàng loại sứ nha.
Đấy, chân đồng chắc chắn. Em đang thanh lý một cái phích cắm này giá là 10.000 đồng nha. Phích âm cũng 10.000 mà phích đực cũng 10.000 nha. Đấy, phích âm cũng 10.000 mà phích dương cũng 10.000. Đấy, hàng chiều tại chiều nhiệt nha. Em đang thanh lý cực kỳ ưu đãi nha, giá xạ kho. Đấy, bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình giúp em nha các bác. Đây em lên sản phẩm tiếp theo cho các bác nha. Đây là một cái sản phẩm là đuôi một cái đuôi đa năng. Đấy, có thể là 365 độ, có thể là vặn thẳng được nha. Đấy, ok chưa? Đấy, vừa có thể thẳng được nhưng mà có thể là bẻ cong được nha, có thể là bẻ đuôi chéo được nha, ok chưa? Đấy, em đang thanh lý một cái đuôi đa năng nha, giá chỉ có 10.000 đồng thôi. 10.000 đồng một cái đuôi đa năng, đuôi đèn đa năng nha. Đấy, bác nào mua thì liên hệ số điện thoại để mình cho em nha các bác.